Hello mọi người, mình là Thành và mình là du học sinh Ireland. Đây là video đầu tiên mình làm và mình cũng nghĩ là có thể sẽ không ai xem cái clip này ấy. Nhưng mà sau khi suy nghĩ lại thì mình thấy là làm video tại thời điểm này khi lại hay, bởi vì trong tương lai có khi là mình sẽ không bao giờ trải qua cái sự kiện đó là cả thế giới phải lại bị bắt ở nhà như thế này nữa đâu. Và mình cũng sẽ coi đây như là một cái cuốn nhật ký online cho mình trong vòng 1 năm hay 10 năm nữa ấy. Mình sẽ nhìn lại bản thân và xem là hồi đấy mình đã làm cái gì và mình trông như thế nào. Trông sắp như khỉ đột rồi, bởi vì mặt mũi gần như là 2-3 tuần không ai cắt tóc cho. 2 tuần nữa tiếp tục lockdown thì không biết đến lúc đấy thì trông không khác gì kỳ đột. Cái thứ hai là mình cũng muốn cho cả nhà mình biết đó là bên này mình vẫn ổn, mọi thứ vẫn diễn ra bình thường. Mình cũng sẽ nói thêm một tí về gọi là chính phủ Ireland đã đối phó như thế nào đối với cái dịch corona này. Điểm thứ ba ấy, là mình cũng sẽ chia sẻ thêm một vài cái mẹo để giúp cho cuộc sống của chúng ta gọi là thêm phần productive hơn, thêm hiệu quả hơn, thêm tập trung hơn. Và ai mà có xem clip này đến cuối, mình cũng hy vọng là mọi người sẽ rút ra được điều gì đó từ cái clip này. Mình cũng thú thật đây là lần thứ hai mình lại quay cái clip này rồi, bởi vì là lần đầu tiên mình quay ấy, là ngày hôm kia. Sau khi mình cho vào máy tính thì mình phát hiện ra đó là mặt mũi mình xấu quá. Không phải, mình cũng luôn xấu rồi, nhưng mà cái việc là khủng khiếp nhất đó là cái phần ánh sáng ấy. Sau khi mình quay xong thì cái mặt nó bóng loáng, nó sáng loáng nên không nhìn thấy cái gì, trừ đúng là 2 con mắt với cái mồm nó cử động, còn lại là không nhìn thấy một cái gì hết. Nên là đây là cái clip lần thứ hai mình quay ấy. Mình có hy vọng là nó sẽ không bị quá sáng như cái lần một, mình không thể xuất bản nổi được. Ok, mình sẽ nhảy vào vấn đề đầu tiên, đó là bên Ireland họ chống dịch như thế nào. Thì từ 6 giờ chiều ngày 12 tháng 3 là ngày thứ 5 ấy, thì Thủ tướng đã ra quyết định đó là đóng cửa trường học. Thì như bên mình ấy, là mình đang là học sinh của trường Trinity, thì tất cả mọi thứ close hết, mọi thứ chuyển sang hình thức online. Các lớp học của mình cũng chuyển sang hình thức online. Và dần dần là các bài thi trong vòng mấy tuần tới của mình ấy, thi cuối kỳ mình sẽ chuyển sang thi cuối kỳ online hết, hoặc có thể sẽ chuyển sang là viết luận, viết assignment. Từ đó ấy, thì mình thấy là từ hôm 12 đến giờ thì có 2 cái sự kiện chắc là sẽ là lớn nhất. Chính phủ đã ra quyết định đó là đóng cửa tất cả các quán bar. Mọi người biết là bên người Irish người ta uống rượu rất là kinh, uống bia rất là kinh. Và thứ hai đó là cái ngày 17 tháng 3 ấy, cái ngày St. Patrick ấy, cũng đã bị cancel. Thì cái ngày đấy nó là cái ngày mà tất cả người dân Ireland là nhảy xuống đường là ôm nhau rồi là hò hét rồi là uống rượu, tối lại vào bar uống tiếp tập 2. Thì cái việc mà mọi thứ đóng hết như thế ấy, nó là một cái điều rất là khủng khiếp đối với người dân Ireland. Và mình thấy là mình cũng hơi tiếc một chút là không có được trải qua cái gọi là cái ngày lễ lớn nhất của cái đất nước này. Nhưng mà có khi là cũng là trải qua cái thời khắc lịch sử này cũng hay, mặc dù chả có gì diễn ra. Vậy thì Thủ tướng Ireland ấy cũng đã đưa ra những cái dự báo từ cái thời điểm là mới lockdown ấy, mới đóng cửa trường học ấy, là số trường hợp tại Ireland bị nhiễm bệnh có thể lên đến 15.000 người vào cuối tháng 3. Và hiện tại như bây giờ là ngày 31 tháng 3 thì số trường hợp bị bệnh mới chỉ đang dừng ở 2.500, gần 3.000 người. Nghe mới chỉ thì nghe cũng không có được hay lắm. Nhưng mà so với con số 15.000 người ấy, được dự báo từ Thủ tướng ấy, thì mình thấy rõ ràng là Ireland cũng đang trong tầm kiểm soát mà, đúng không? Thủ tướng cũng đã đưa ra dự báo tiếp theo, đó là số nạn nhân sẽ bị thiệt mạng bởi dịch cúm corona Covid-19 này ở tại Ireland có thể lên đến hơn 1.000 người, cũng như là nền kinh tế Ireland sẽ rơi vào thời kỳ khủng hoảng. Thì về bản thân mình ấy, thì mình thấy là sống tại Ireland ấy, sống tại Dublin, thì thủ tướng cũng như là bên nhà chức trách cũng như là bên chính phủ ấy đã có những cái biện pháp gọi là đóng cửa trường học, cũng như là vào 2 ngày trước ấy, họ cũng đã tiếp tục gọi là đóng cửa mọi thứ, chỉ có để mở một số những cái ngành business mà cực kỳ thiết yếu cho cuộc sống thôi. Như là mình bây giờ chỉ được giao phép ra ngoài trong tối đa là 2 km từ nhà mình trở đi để tập thể dục. Còn nếu mà mình muốn đi mua đồ ăn hoặc là muốn đi mua thuốc thì có thể đi quá 2 cây cũng được. Nên là trên đường ấy thì rất nhiều công an đang đứng ở trên đường để gọi là đảm bảo là người dân không đi ra ngoài tụ tập quá 2 người, 3 người, 4 người gì đó. Vì vậy mình đã có sự chuẩn bị tinh thần từ trước, đó là con số người nhiễm bệnh tại Ireland sẽ có thể lên đến từng ngày. Và mình cũng đã đọc rất nhiều thông tin về việc là phòng chống cũng như là chữa, cũng không hỏi là gọi là chữa mà là nếu mà mình bị thì mình sẽ phải làm gì, mình sẽ có những cái triệu chứng gì. Thì mình nghĩ đấy là cái gọi là cái cách tiếp cận tốt nhất trong cái thời điểm này, đó là chúng ta nên bình tĩnh và tiếp thu đầy đủ thông tin để biết là cách ứng phó như thế nào. Đặc biệt là các bạn cố gắng là đừng có đọc những cái bài post, những cái thông tin mang tính tiêu cực từ trên mạng, từ những cái bài báo mạng, từ Facebook,
Đặc biệt là mình rất là hay tránh đọc những cái bài như kiểu là cảm nghĩ của tôi về dịch corona, hay là những cái bài mà từ những cái nguồn thông tin không chính thống, hoặc là những cái bài nói về thuyết âm mưu của Trung Quốc này kia, là mình hay tránh. Ok, mình nghĩ là thế là đủ về con Covid-19 rồi. Thế còn cái về việc là làm thế nào để có một ngày làm việc hiệu quả ấy, thì mình cũng sẽ nói ra một vài những cái tips cực kỳ là cơ bản ở đây thôi. Mà mình cũng nói trước là mình không phải là cái người mà gọi là hoàn hảo toàn diện, mình có thể gọi là hiệu quả 24/7, 7 ngày một tuần, 4 tuần một tháng được. Mà mình cũng đang cố gắng hết sức để kéo bản thân về cái lối sống mà trước khi cái con corona này xuất hiện. Bởi vì ngay tại bây giờ thì một tuần làm việc của mình ấy, thì mình cũng đã cố gắng được 50 đến 60 tiếng làm việc, cộng với lại là có chơi, có tập thể dục đầy đủ. Nhưng mà vẫn có những ngày mình bị quá nhiều thời gian trong việc chơi game, hay là mình bị ngủ ít hơn dự kiến hay các thứ. Về việc của mình học hỏi ai ấy để biết được những điều này ấy, thì mình có biết một số bạn ở trên YouTube ngày xưa, khi mà mình trong một ngày thực sự là rảnh nằm chơi game thì là xem YouTube linh tinh, thì tự nhiên mình được suggest một video của bạn, là bạn John Fish, nên mình sẽ để ở đây. Thì bạn ấy cực kỳ là thông minh trong cái việc là sắp xếp thời gian trong ngày. Bạn ấy có một số những cái phương pháp để gọi là tối ưu hóa, gọi là ưu tiên một số những cái tips, những cái công việc trước sau trong ngày các thứ. Và bạn ấy cũng chia sẻ một video như là một ngày làm việc, một ngày học tập tại Harvard như thế nào. Thì mình lúc đấy mình đang nằm trên giường ở chùa Láng, không biết là cuộc đời đi về đâu. Và mình xem cái clip đấy thì mình thấy là tại sao lại có một người thông minh như thế này mà mới trẻ hơn mình 3-4 tuổi mà các bạn ấy quá thông minh. Thì lúc đấy mình bắt đầu mới thực sự nghĩ lại về bản thân, là mình thấy là mình cần phải cố gắng hơn rất là nhiều. Thứ hai là mình có xem bạn thứ hai là bạn Matt D'Avella. Bạn này thường làm video về việc là lối sống tối giản và cách làm việc hiệu quả. Không chỉ là làm việc mà sống hiệu quả, mọi thứ làm nào tối ưu hóa nhất. Thứ ba là mình hay xem clip của bạn Thomas Frank. Thì bạn này nói rất nhiều về việc học tập và gọi là productivity expert các thứ. Thì bạn ấy rất là thông minh và bạn ấy có rất nhiều tips khác nhau. Mình nghĩ bạn này là bạn có nhiều tips nhất ở trên internet bây giờ, vì bạn đọc rất là nhiều, tổng hợp hết trong clip của bạn ấy và mọi thứ đều free thì mọi người có thể search. Người thứ tư nó là người mới nhất mà mình hay xem, và bây giờ là mình có khi mình chỉ xem bạn này thôi, đó là bạn Ali Abdaal. Mình không biết là có nói đúng cái tên của bạn ấy không. Thì bạn Ali này là sinh viên Cambridge và học về ngành, mình nghĩ là ngành medicine, healthcare gì đó. Nhưng mà bạn ấy sắp xếp ngày của bạn ấy rất là tuyệt, rất là productive, rất hiệu quả. Nên là bạn ấy cũng có nói là ví dụ như là có một số ngày trong tuần bạn ấy cũng chả học được cái gì cả, cũng chỉ nằm chơi game từ sáng đến tối, là check Facebook, check Tinder. Nhưng mà mình nghĩ là học từ những bạn này và mình đã rút ra được rất nhiều tips cho bản thân. Và mình thấy là một vài năm vừa rồi mình áp dụng cho bản thân và nó thực sự là mang lại hiệu quả tốt, và mình cũng muốn là chia sẻ cho các bạn quanh trong đây. Thế nhưng mà để mà nói hết về những cái đồng đấy thì mình nghĩ chỉ phải mất cả vài tiếng đồng hồ, nên là trong clip này mình chỉ nói thực sự là ngắn gọn thôi, những cái mới mang tính tiêu biểu nhất thôi. Ok, tip số 1 đó là ăn uống ngủ và tập thể dục đầy đủ. Mình nghĩ là nghe cái tip này thì nó bị nhạt nhẽo với cả thừa hơi, vì ai cũng dặn như thế, nhưng mà nói thật là để mà thực hiện được như thế thì không hề dễ tí nào. Vì nhất là ăn, mình biết là khi mà đã bị bắt ở nhà ấy, thì mọi người rất là dễ bị rơi vào cái bẫy ở với ăn lắm. Mọi người sẽ ăn liên mồm từ bữa chính đến bữa phụ, mà mọi người như mình ấy là rất thích ăn vặt, ăn linh tinh, là bò khô, ô mai các thứ, mình ăn rất là nhiều. Và khi mà mình ngồi ở nhà ấy, với cái lượng calo tiêu thụ này mà ăn nhiều thì calo nạp vào lại nhiều, thì rất dễ gây béo, mà đã béo rồi thì mệt lắm, nên là ăn ít thôi. Thứ hai là ngủ, thì mọi người ấy, mình biết là trong cái thời điểm này khá là khó để cho các bạn tiếp tục cái lối sống cũ, đó là đi ngủ sớm để sáng dậy sớm, 6 rưỡi sáng dậy, ăn uống, đánh răng rửa mặt, rồi đến 7 rưỡi dắt xe ra phóng đến cơ quan, 8 giờ vào để chấm công rồi bắt đầu đi làm. Bây giờ chả còn cơ quan nữa mà chấm công nữa, thì mọi người vẫn cố gắng là ngủ đúng như theo những cái kế hoạch như cũ. Bởi vì khi mình biết là chúng ta đang rảnh, đúng không, thì ở nhà mọi người lên Facebook xem YouTube rất là nhiều, nên là hay thức đêm, thành ra lại dậy muộn. Và chỉ cần dậy muộn thôi thì sáng hôm sau mình đã cảm thấy coi như là cái việc đầu tiên trong ngày mình đã bị fail rồi, nên là mình cũng không thấy vui lắm. Nên rất là cố gắng để có thể ngủ sớm. 2-3 hôm nay mình cũng đang bị ngủ muộn đi, bởi vì là bên Ireland nó đang thay đổi giờ, từ giờ mùa đông sang giờ mùa hè, nên là mình thấy cái việc đi ngủ đúng giờ của mình nó đang hơi bị chập chênh một tí, thì mình đang cố gắng. Nữa là tập thể dục đầy đủ. Không đi tập gym nữa thì không có nghĩa là chúng ta không phải tập nữa, mà mọi người cũng có rất nhiều những cái bài tập cực kỳ hay trên YouTube. Bây giờ mình nghĩ là mình sẽ link một vài những cái bài tập hay mà mình hay tập xuống cái phần description ở dưới, hoặc là phần mô tả ở dưới.
Như mình bây giờ ấy thì là 2 4 6 thì mình sẽ tập những cái bộ phận như kiểu là tay, vai, ngực, chân, bụng các thứ. Đến 3 với 5 thì mình sẽ tập cường độ cao để giảm béo, giảm mỡ, nó gọi là HIIT ấy. Và thứ bảy chủ nhật thì mình sẽ chạy bộ 5 cây xung quanh khu này. Mẹo thứ hai ấy, đó là mọi người nên lên cái kế hoạch cho bản thân mình từ tối hôm trước. Cái việc này nó cũng giống như việc là mọi người lên cái to-do list ấy. Đó là như mình ấy, thì là tối chủ nhật mình sẽ dành ra khoảng 30 phút để lên kế hoạch cho tất cả từ thứ hai đến chủ nhật của tuần tiếp theo, từng giờ mình sẽ làm cái gì. Tất nhiên là nó sẽ rất là khó để chúng ta có thể chằn chặn làm theo những cái từng giờ như vậy. Thế nên là mỗi một buổi tối ấy, sau khi mà mình đã trải qua cả một ngày ấy, mình sẽ nhìn lại là mình đã làm được cái gì và mình sẽ tiếp tục là điều chỉnh những ngày tiếp theo theo cái kế hoạch đấy. Thì mình thấy cái việc này nó chỉ mất của mọi người 5 đến 10 phút mỗi tối thôi. Thế nhưng mà nếu mọi người lên kế hoạch theo ngày ấy, thì chỉ mất đến 5-10 phút trước khi đi ngủ thôi. Nhưng nó sẽ làm cho ngày hôm sau khi chúng ta tỉnh dậy nó có một cái mục đích và mọi người sẽ muốn kết thúc những cái việc đấy hơn là cái việc là chúng ta không có kế hoạch gì từ trước. Đã lên kế hoạch ấy, thì mọi người phải nhìn lại kế hoạch đấy và thực hiện theo nó, chứ không phải là viết đấy xong rồi quên luôn. Như mình ý, thì là mình sẽ thường là một ngày làm việc của mình ý, nó sẽ là 6 rưỡi sáng dậy, 8 giờ sáng mình sẽ ngồi vào bàn, mình làm việc đến 12 giờ, ăn trưa đến 1 giờ, bắt đầu làm việc từ 1 giờ đến tầm 6 giờ tối, sau đấy là 5 rưỡi, 6 giờ tối, sau đấy là mình sẽ tập thể dục và ăn uống tối, tắm rửa đến tầm 8 giờ lại ngồi vào bàn, làm đến 10 rưỡi tối và lại ngồi lên giường. Đấy. Ok, nghĩa là tạm thời là như vậy đã. Còn việc là trong cái thời gian mình ngồi vào bàn ấy thì mình làm gì và mình làm như thế nào để có thể tập trung được 100% công lực vào đấy thì mình nghĩ là mình sẽ dành cả những video sau, chứ bây giờ nói ở đây thì nó quá là dài và nó có rất nhiều những cái tips khác nhau. Và thực ra chính bản thân mình không thể áp dụng được tất cả những cái tips cùng một lúc được. Thực sự thì mình không biết là mình có đủ dũng cảm để mà up cái clip này lên không, bởi vì trước giờ mình vẫn biết là mình không có được ăn hình, không có được đẹp, nói chung là xấu. Và mình rất là sợ ống kính máy quay, nên là cái clip đầu tiên mình quay ấy, mình nhìn loanh quanh rất là nhiều và mình rất là sợ. Nhưng mà mình thấy là riêng từ cái clip thứ hai mình quay lại thôi ấy, mình đã thấy mình tự tin hơn một tí rồi. Và mình cũng sẽ thay đổi cái giọng nói các thứ của mình cho nó đỡ bị sợ hơn. Nhưng mà mình cũng sẽ cố gắng để làm theo nhiều những cái video khác. Thứ nhất là để nhắc nhở bản thân là cần phải cố gắng hơn, cần phải productive hơn, đặc biệt là trong cái thời gian như thế này. Và cũng như là nếu mà các bạn có xem ấy, thì mình cũng hy vọng là mọi người sẽ học được cái điều gì đó từ những cái gì mình đã chia sẻ. Đặc biệt là trong cái khoảng thời gian mà tất cả chúng ta đều bị bắt là ở trong nhà như thế này, thì hãy cố gắng là làm việc hiệu quả và làm việc tập trung và học được nhiều thứ. Thế nhá. Bye bye bye. Mình là Thành và mình đổ dược. Nhưng các bạn nhớ là sau khi lên kế hoạch thì mọi người phải thực hiện theo nó. What is wrong with this?